Hello cả nhà hello, good morning. Friday, no, not Friday. Bữa nay là Wednesday, bữa nay là thứ tư. Là coi như cũng ngày thứ 6 của tuần này rồi. Tuần này làm có 3 ngày, bữa nay là ngày thứ tư, là coi như ngày cuối tuần rồi. Ngày mai thứ 5 lễ tạ ơn và thứ 6 được nghỉ luôn cho tới thứ 2 quay trở lại. Thì không khí bữa nay lạnh rồi, 39 độ hiện tại. Rất là lạnh rồi. Mình nói rất là lạnh so với của mình thôi, chứ so với miền Bắc thì chắc mình không có nghĩa lý gì đâu. Thì những cái cây mà nó tồn tại ngoài trước nhà, như cái cây của mình ở trước có 2 cây. Giờ này nó trổ ra màu vàng đẹp lắm. Cái loại cây rủ, cái cây mà nó ra bông giống bông khế đó, thì bird breast đó, nó mùa này nó được lá, mình chơi theo lá của mùa này. Thường thì hình như là ngày hôm nay người ta nghỉ hết rồi sao. Ít có công ty nào làm bữa nay, nhưng mà của mình thì không may mắn là phải làm luôn tới ngày hôm nay. Ok, tiếp tục lên đường. Cái đường bữa nay vắng lắm. Bữa nay ngày cuối hay sao người ta không đi làm. Sẵn báo cáo tình hình giao thông. Trưa nay là không khí rất là mát, có thể mặc cái áo lạnh mỏng. Bây giờ nhiệt độ cao nhất là chỉ có 60 hoặc 50 mấy thôi. Đang nói chuyện về sứ mệnh của Trung Đông và ở Ukraine. Ông Putin mướn ai đi kiếm những cái Hezbollah or offer at least Hezbollah this extraordinary advantage, because right now Israel can basically fly with impunity over Lebanon and take care of Hezbollah from the air, and Hezbollah can't do that much about it. Chiến sự Trung Đông lúc nào cũng gay cấn và rất là nóng. Hiện tại giờ đang nói Hezbollah, Israel đang air defense system and training them on how to use it, that all could change. So Russia's really taking a side here and putting on a jersey, and they are not with the Israelis. Mind if I change the subject on you for just a moment? I have an article here from Newsmax. You were quoted in Newsmax talking about the Kennedy assassination. And one of your statements, it has become a much more serious business. You're talking about the Secret Service. And you pointed out that before Kennedy, you can basically just walk right up to the White House. So what has happened since in this past 60 years? Yeah, no, it's really a sea change to my understanding. You know, I'm pretty old. I'm not old enough to remember the pre-Kennedy era, but as I've heard it described, you know, the president had, you know, a companion with him, you know, a bodyguard, but the type of security that we take for granted today just didn't exist. And so with both the Kennedy assassination, the Martin Luther King assassination, and the attempt on Reagan, biết sao mà nhắc lại những cái vụ ám sát cũ của Kennedy với Luther King. Almost overwhelming sort of structure around the president, and that's as it should be. But one thing that does concern me is if you have lesser threats on other individuals
the Secret Service was either, 100% or nothing. Yeah. And I think there are a lot of, threats by the Iranians. They have a threat on me, for example. Threats from the communist Chinese, where we could probably use some more technology and have less of a heavy human footprint, but keep all of our government officials safe. Why do they have a threat on you, Victoria? Because I was the Deputy National Security Advisor for the Middle East and North Africa during the Soleimani case. Wow. Do you have, that was good shooting right there. Yeah, I'm telling you, you have, I can't take credit for that. We have some wonderful men and women in our armed forces who were in charge. But you don't have any, Secret Service now with you, do you? No, we've actually, been talking to them about this, a group of us, and that's why I know there are some other things they could be doing. So, we have regular briefings, FBI contacts, that kind of a thing. But, they've been continually degrading the security that's provided for the former officials because, just like taking the Houthi off the foreign terrorist list, they don't think these people are terrorists. How about the Senate Majority Leader and the Speaker of the House? Do they have Secret Service protection, or do you know? They both do, yeah. Okay, no. All right, okay. Well, all right, it was still a good shot. We're proud of you for doing it. Thanks for taking out Soleimani. He deserves it. Yes, ma'am. That's tremendous. Cái vấn đề bảo vệ tổng thống, những người phó tổng thống và cái người chức lớn ở Washington đó đều được bảo vệ với cái đội ngũ an ninh rất là nghiêm khắc. Tại hiện tại giờ tới tình hình mà kẻ thù rất là cao, trong đó có luôn cả Đảng Cộng sản Trung Quốc, rồi Trung Đông, Hamas, những cái khối đó nó đang nổi dậy ở Trung Đông đó, thì sự đe dọa tổng thống với những người làm việc ở Washington rất là cao. Thành thử bà chỉnh đốn lại đội ngũ bảo vệ còn có nội các của ông Biden rất là chuyên nghiệp và tốt hơn. Did you know you can get your prescriptions for less at your local pharmacy? You can with GoodRx. It's the free app that can save you money on your... Walmart, Rite Aid, and Walgreens. And it works whether you have insurance or not. It's easy to save. Next time you drop off your prescription, text GoodRx. To start saving today, go to GoodRx.com. GoodRx is not insurance. Hello, I'm Dallas Tax Attorney Jamie Flores, the managing partner at the law offices of Nick Namath, with another important tax fact that you need to know. Taxpayers have the right to retain an attorney of their choice to represent them when dealing with the IRS. Hi, I'm Dallas Tax Attorney Nick Namath. If you've received a letter from the IRS, you have the right to choose an experienced tax lawyer to handle your settlement case. For over 20 years, I've helped thousands of Texas residents and businesses reach affordable resolutions with the IRS. Let's see if you qualify for a reduction. The call is free and confidential. If you've received a notice from the IRS, or if you're facing IRS wage levies, garnishments, or seizures, call Nick Namath, the Dallas Fort Worth Tax Attorney at 972-484-0-TAX. That's 972-484. Let's see. I would like to hear number 5, please. Number 5, sure. What drink would you like? Let's see. Just a sandwich. What's the sandwich?
Yes, please. You can give me some jelly. Is that all today, sir? That's it. Thank you very much. All right. It's just going to be 540. Bữa nay cái không khí rất là yên tĩnh. For WBAP News, meteorologist Ray Stiggett, that's the Weather Channel. Right now, Fair and 40 in Dallas and Fair and 39 in Fort Worth. Federal investigators will look into a fatal plane crash in Plano. The pilot was killed when the plane crashed and burst into flames a few feet from the Mama's Daughter's Diner near Barton Midway around 6 Tuesday evening. Witnesses told our media partner WFAA-TV the crash could be heard for miles. Started popping, and I think the medicine exploded, and I'm back on. We basically just ran away. The identity of the pilot has not yet been released. A deal has finally been agreed between Israel and Hamas for the release of hostages and a 4-day pause in the war. The start of a pause will be announced in the next 24 hours, the first prolonged break in fighting for over 6 weeks. 50 hostages will then be released in stages by Hamas over the 4 days. Israel will free 150 Palestinian prisoners in return. Those released by both sides will be women and children. The United States, Qatar and Egypt have all 56 người brokering this deal. The Qataris say it will also see more fuel and humanitarian aid enter Gaza. Sẽ được trao đổi con tin ở Hamas và Israel. It was 60 years ago today that a presidential visit to Dallas turned into an international nightmare. President John F. Kennedy came to Dallas to deliver a speech at the Dallas Trade Mart. During a long motorcade from Dallas Love Field to the luncheon site, gunfire erupted. Bữa nay là đúng 60 năm là ông Tổng thống Kennedy bị ám sát ở Dallas mình nha. Cái giọng của radio mới nói là 60 năm trước đó nghe quý vị. Going aired for a 2-hour special, JFK remembered 60 years later at 8 p.m. on WBAP. Your Money News. Chết 60 năm rồi mà vẫn chưa tìm ra được cái kết quả là ai giết Tổng thống Kennedy. Không biết cái tổ chức nào và cái ban chính trị nào thì mình không biết. Đúng 60 năm rồi. Dak Prescott has now become the guy again. He has played the best football from the quarterback position in the NFC. If you look at all of it together. Now, can his opponents be questioned? Absolutely. Yeah, that's a question worth asking. Football này nó phức tạp, nói về vấn đề thể thao đó nghe quý vị. Đội Cowboy của em thì có cái anh Dak Prescott, anh này là anh thủ môn chính mà để anh ném banh, anh chọi banh đó. Bữa nào anh ăn thì các em xin tổng chào, hẹn gặp lại clip kế tiếp. Bye bye. Dallas Cowboy là cái đội đại diện cho nước Mỹ, thành thử anh được chú ý rất là nhiều.
lost to the Eagles, and they beat the Rams. They're 4-6. The Chargers are 4-6. So it's a question worth asking from Saturday on is Dallas really that good? It might be a part of why this conversation came up. Everybody's sleeping on the Cowboys as legit Super Bowl contenders. Who's sleeping on them as legit Super Bowl contenders? Who's sleeping on them? I think they're Super Bowl contenders right now, but let's just see how it plays out. Yeah, let's see how it plays out. Rich Eisen on his show, and this Cowboys team that has 7 games left in the regular season and should win again on Thursday afternoon against Washington. Đội banh Cowboys còn đó là 7 trận để chơi, nhưng mà ngày mai buổi trưa đó không biết kham nổi của Washington, tại vì Washington cũng đội rất là dở. Nhưng mà để nói vô địch Super Bowl năm nay đó thì với em không nghĩ Cowboys có tư cách vô, là tại vì cùng hướng này có đội San Francisco và đội Eagles rất là mạnh, mà đội Eagles rất tin cái bảng của Cowboys. Playoff picture, they would need to beat Oklahoma pretty good, but I don't think they're going to play Oklahoma. I think they're going to end up playing Oklahoma State because all they're going to do is win their game against BYU. Đại học thì sắp kết thúc rồi. Don't want to leave out this Saturday. SMU hosting Navy. That's the 9-2 SMU Mustangs. They're having a heck of a season, but not ranked in the top 25. Go figure. 7:06 here on WBAP. WBAP salutes South Lake. South Lake, thanks for listening today to News Talk 820 WBAP and 99.5 FM HD2. A flash of news with your morning copy. WBAP's Morning News with Ernie and LJ. News Talk 820 WBAP and 99.5 FM HD2. 707, big headline this morning, hostage exchange possibly going on between Hamas and Israel. 50 hostages in exchange for 150 Palestinian prisoners, most of whom accused of terrorism in a 5-day pause, but it's not a done deal yet. 56 người đổi 100 mấy người của người Hamas rồi. Bữa nay sẽ trao đổi những người mà bị bắt làm con tin. 50 người đổi lấy 100 người của Hamas với Israel nó đang That's the guy that a lawn darted right into a, runs a backyard somewhere. Yeah, I think it's time to say for that guy, maybe we look elsewhere. That brings up a whole new thing, doesn't it? You know, what about, what if you get a cab that's the driver is a Hamas supporter, or you can say anything? Yeah, that's true. Wow. Yeah, never thought about that. But it has not led to killings in the United States yet, has it? No, it has not, and that's certainly good. Okay, but em tới chỗ rồi, tắm chào.